ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi. Tràn đường phố nơi tôi ở từ thơ bé đã quen, giữa đất nước này niềm tin luôn căng tràn, đừng lo lắng cười lên. Và gió qua tàn cây hoa trong tiếng tre thơ đùa vui cười, và nắng trên lá reo ngày xanh tươi sáng Việt Nam hơn. Chùa Hương
lòng từ thời thăng long. Dù đi đâu đến phương trời nào cũng chẳng đẹp hơn nước non Việt Nam. Trời sáng trăng mình bên nhau cùng hòa chung câu hát, hương xuân tình đắm say nhạc lâng lâng, lòng em nghe sao xuyến. Ta say cùng ánh trăng cùng muôn sao lấp lánh trên trời cao, sao hỡi hãy sáng soi tình ta. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau, rượu hồng vui pháo bầu, muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta, tình nồng hương phơi phới, tình nồng hương phơi phới. Tình muôn đời có nhau, tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai. Đêm nay ta cùng say, rượu thơm ngất ngây, cùng nhịp bước cuồng quay. Lâng lâng men rượu cay, nhịp tim đắm say, minh hoa khúc tình ca. Xin cho lứa đôi bên nhau sẽ mãi muôn đời gần nhau. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau, rượu hồng vui pháo có nhau, tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai.
anh mơ một sớm nào mình bên nhau, dù hồng vui pháo cười. Đời có nhau tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai muôn kiếp, sẽ mãi không nhạt phai muôn kiếp, sẽ mãi không nhạt phai muôn kiếp, sẽ mãi không nhạt phai.
đại gia đoàn tín chúng con cùng ra lễ thánh cho tròn quả gấm
quạnh bao. Nhìn lên trên trời ông trăng soi lên bóng em nằm nghiêng. Ông trăng nghĩa nằm nghiêng. Ông trăng nghĩa nằm nghiêng. Nghĩa nằm nghiêng. Nhân gian nghĩa nằm nghiêng. Em đi em lạc lối về giữa đường gặp mấy tình vượng. Được sự đồng ý của Ủy ban Nhân dân và Ban Văn hóa thị trấn, tối nay ngày 19 tháng 9 năm 2018, tức là ngày 10 tháng 8 năm Mậu Tuất, nhà đình tổ chức đêm liên hoan văn nghệ cây nhà lá vườn ca ngợi Đảng, ca ngợi Bác Hồ, ca ngợi quê hương. Và đêm nay đã được Hội Dân Áo Thánh năm nay tài trợ toàn bộ về vấn đề kinh phí. Tôi thay mặt cho tiểu ban quản lý đình hợp lễ xin khai mạc đêm liên hoan văn nghệ. Xin kính chúc các vị đại biểu cùng bà con nhân dân luôn luôn mạnh khỏe, chúc đêm văn nghệ thành công tốt đẹp, cổ vũ cho đêm văn nghệ. Tiểu ban quản lý tình làng hợp lễ có bó hoa xin tặng ban tổ chức văn nghệ, chúc thành công rực rỡ. Xin cảm ơn. Xin trân trọng kính mời bà Hồng Luyến, trưởng ban văn nghệ, xin lên nhận bó hoa tươi thắm của ban quản lý. Về thu lạc đến hoa tiếng heo bay, gió thu lay động lòng người, khiến chúng ta nhớ lại mùng 10 tháng 3 là ngày thay áo thánh, để những người con xa quê và nhân dân trong làng lại nô nức cùng dòng người trở về đây thắp nén hương thơm kính cẩn yên bình, tưởng nhớ tới công ơn của thành hoàng làng. Thưa toàn thể nhân dân, hôm nay trong giờ phút lên thiên trọng
đại này được sự đồng ý của ban chủ tịch tỉnh làng Hợp Lễ cho phép đoàn dân áo và án than chúng tôi được tổ chức đêm giao lưu văn nghệ với những lời ca điệu múa sâu nặng tình người đến từ các đơn vị diễn viên không chuyên của các tổ dân phố, và rất hân hạnh được đón đoàn Phật tử công đình làng Đinh Xá với nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ và quê hương đất nước. Cuối cùng tôi không biết nói gì, xin được thay mặt ban tổ chức xin chân thành cảm ơn các đồng chí cán bộ, các cụ tổ chức đình làng Hợp Lễ và toàn thể khán giả có mặt trên đêm giao lưu này. Mong rằng sự có mặt đông đủ của khán giả là niềm vui, đó cũng là niềm vui và động lực để giúp các đoàn diễn viên chúng tôi hoàn thành đêm trước đêm diễn được viên mãn. Xin chân thành cảm ơn. Xin trân trọng giới thiệu làm 7 đội của đoàn của đội văn nghệ lên sân khấu để nhận bó hoa của ban tổ chức. Xin trân trọng kính mời. Xin trân trọng kính mời 7 đoàn của đội văn nghệ lên sân khấu để nhận bó hoa của ban tổ chức. Xin trân trọng kính mời. Thank you.
Nhật Vinh với tiết mục ngâm thơ mượt mà và truyền cảm thể hiện vô hương vị. Xin mời quý vị thưởng thức. Oh,
cười, tình làng mở cửa, nơi cùng về với bài múa thay áo nhà người đến từ hội hương tình người thế. Xin mời quý vị thưởng thức. Hôm nay ngày mở hội làng, quân dân náo nức rộn ràng. Oh,
trời vui con có hoan nghi, nhờ ơn đảo bắc dựng xây cơ đồ, đến với bài múa thêm đỏ đưa nghe hát, đến từ đơn vị tinh xá xin mời quý vị thưởng thức. Một hôm dâng cao sâu lắm quê nhà, đêm sông lam dạt dào sóng ngược theo phương.
trình đơn ca lưỡng khúc mừng ngày lễ thánh con đi lễ đình. Hát ca sĩ Hồng Năm xin mời quý vị thưởng thức. Có một ý này người ngoài trong ngày
ngày hôm nay do Hồng Luyến cùng tốt múa vô đôi thượng hàng. Xin mời quý vị thưởng thức.
¡Viva!
đây chúc muốn hỏi mai đôi điều này cô cả cô hai đấy ơi. Con sáng đời vắng câu kiều, một điều chứ hỏi mười điều em cũng thưa này anh cả anh hỏi rằng
trèo mượt mà, tình cha nghĩa mẹ do cô Thu Hiền thể hiện. Xin mời quý vị thưởng thức.
Thank you.
thầy biết đi cùng thưởng thức sóng gió dạng mù anh hùng gió đưa câu hát thật trùng càng thương Quảng Bình quê mẹ tiễn đưa đến chùa đón đón thăm có bài múa người về nghe tiếng sóng du đến từ đơn vị tinh xa xin mời quý vị cùng thưởng thức Thank you.
thành câu hát người ơi, liền anh thiệt thì nụ cười trao duyên, khoai ta vành nón nghiêng nghiêng, đăng tăng cánh thường em tên miếng trầu. Xin mời quý vị thưởng thức đến với làn điệu quan họ đào mười vớ do anh Thanh Tâm và chị Kim Liên thể hiện. Xin mời quý vị xin chào các tay ạ. Cheers!
chương trình, xin mời quý vị cùng thưởng thức bài hát Hạnh Phúc Cựu Chiến binh Việt Nam. Cho các cô cựu chiến binh.